giới thiệu cho các bạn về một số phụ kiện của máy hàn tích Omega Made in Korea nha các bạn. Đây là sứ. Sứ này thì có từ sứ số 4 đến sứ số 9 nha các bạn. Sứ này thì các bạn sử dụng nó sẽ bền hơn, trong khi hàn thì nó không có bị nổi bọt khí nha. Còn đây là đuôi chuột. Đuôi chuột để giữ kim hàn thì nó sẽ có hai loại, một loại là đuôi ngắn, một loại là đuôi dài nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ thấy đây là kẹp kim và đầu trục kẹp kim. Đầu trục kẹp kim này với kẹp kim này thì có một loại 1 ly 6, 2 ly 4 và 3 ly 2. Còn đây là kim hàn, cũng made in Korea rồi nha các bạn. Kim hàn này thì cũng có 1 ly 6, 2 ly 4, 3 ly 2 như kẹp kim và đầu trục kẹp kim. Tôi vừa giới thiệu cho các bạn xong về một số phụ kiện của máy hàn tích Made in Korea. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.